with great virtues out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma will to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung tín đại đức tăng thịnh, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sanh, thiên chuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như á liêu sanh thoát tư ly khổ đắc lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Thô Su Che Do Ye A La Hờ Đi Sa Miao Sam Phu Tô Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Già Đa Già A La Ha Đề Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu, 我今见闻得受持，愿解如来真实义。O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good known advisors, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiến Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. 诸佛菩萨、师父、上人、各位比丘尼、各位善知识，阿弥陀佛。Today is the second day of our PHřejI, and it's July the 3rd of 2011 in Rosemead, California. We are lecturing on the Amitabha Sutra on slide 360. Tiếp tục tấm 360. This is the third or fourth week we're on the same slide. All right. So it's our second day of the PHřejI, and it also happens to be the 4th of July as well. So happy 4th of July, everyone. Ngày nay là ngày thứ nhì của Phật Tất, cũng là cái ngày của ngày thứ tư, ngày 4 của tháng 7, lễ của Mỹ. Thành ra chúc mừng lễ July, 4th of July tất cả quý vị. Later on, we'll be driving to see some fireworks, okay? Lát nữa mình sẽ lái đi quay pháo bông. What? You have a problem, Christy? Is it tomorrow? No early show today? Okay, it's tomorrow. Okay, and tomorrow we go and drive to watch some fireworks. Ngày mai mình sẽ sửa soạn để mình đi. So we need to hire a bus or something. Okay. Are you a little bit tired yet? Có ai mệt không? Anyone whose back is sore? Cái lưng nó bị đau một tí không? 法师问说，你们有没有？ How about the legs? The legs hurt? Chân nó bị đau không? No one, right? No one have a problem. Yeah. This is easy. All right. Anyone has any questions? Có ai có đau lưng, nhức chân, nhức lưng gì không? Đương nhiên rồi nha. Anyone có ai có thắc mắc gì không? Có phiền não, có muốn than phiền gì không? Anyone have any affliction they want to bring up? 有没有人有什么问题？
Don't forget to mention the fireworks tomorrow. 明天我们 Oh, by the way, the Hawaii thing is the deadline is today or what? Yeah. How can people have the deadline today when they're thinking about the Buddha? Can we move it back to the next Sunday? Sure. Yeah, we should. Give them more time. Okay. Ngày tháng 9 có đi Hawaii, thành quý vị nào muốn đi liên lạc cho chúng tôi biết để mà lo máy bay với lo mấy cái đồ lắt nhắt. Okay. Those of you who are interested in going to Hawaii with us, we hold our 2-day chan by the ocean. Mình tới Hawaii để mình ngồi thiền ở bên bãi biển á. It's not in the temple, it's by the ocean. Yeah, is that an ocean? Well, it's about 20 miles away from the ocean, so still pretty good. Think about it. Tôi nói là tổ chức 2 cái ngày thiền ở bên Hawaii á, là gần biển. Có người lập tức giơ tay nói là đâu có gần biển đâu thầy, cái chùa nó xa biển. Tôi nói ít nhất cách biển có 20 mai, 20 dặm thôi, cũng khá gần rồi. 所以法师说那个截止日期是移到下一个星期天这样子，要去夏威夷的。Okay, anyone has any questions? Ai có thắc mắc là có muốn nói gì, có muốn đem gì để nói không? Yes? Okay. Okay, if you don't have any afflictions, I do not want to hear any afflictions from you. Okay? Không ai chịu nói cái phiền não quý vị là lát nữa mà không có quyền, không có được đem phiền não ra mà nói đó. Okay. Sao sư cô phiền não nói tôi nghe coi. Yeah. Really? No. Yeah, what happened? Everywhere, my back, Huh? my shoulders. I mean like the pain? Yeah. Oh. I'm sorry. It doesn't sound too good. Và Thang nói là bà đau quá rồi, bà đau đủ chỗ hết. Tôi nói nghe vậy chắc là bà sắp chết tới nơi rồi. Very good. Bạn nói ai mà không chết. Just bear it, honey. Okay. Cứ chịu đựng đi. Okay, anyone else? Ai thắc mắc gì khác không? Ai muốn than phiền gì khác không? You notice that in the afternoon, I noticed like we recited very fast. Hồi chiều hình như mình tụng rất là lẹ. Anyone remember that? Ai về thì ai có nhớ văn máng mình tụng rất là lẹ không? Just like you think that someone is hitting the wood fish, they would get tired before your tongue gets tired. But my tongue got tired before. Lúc mà tụng lẹ như vậy, tôi vọng tưởng quá trời. Tôi nói là chắc chắn là cái ông này, chắc chắn cái tay ông sẽ mỏi trước cái lưỡi tôi mỏi. Cuối cùng cái lưỡi tôi mỏi trước khi mà tay không. It was impressive. Gõ lẹ dễ sợ. Hay thiệt á. It's so impressive. He was going like so fast. Is that what you want or you want slower? Tôi hỏi quý vị, muốn chậm hay là muốn lẹ như vậy? 差不多就好。差不多就好了。太快也不行，太慢也不行。Okay. She wants in between. You cannot have it in between. Okay. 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 If you have no questions, we can talk about Dharma. Không có thắc mắc thì mình hỏi, thì mình nói chuyện pháp. Okay. I think there's some question an answer yesterday about why is that why do we make you recite in Chinese and not in Vietnamese? Vẫn cái vấn đề ngày hôm qua có người hỏi, có sư cô hỏi tại sao thầy cứ bắt tụng tiếng Tàu hoài không tụng tiếng Việt? And I couldn't find a good answer, so I chopped it short. Ngày hôm qua trả lời không được, nên tối hôm qua về vò đầu ngồi suy nghĩ làm sao trả lời cho nó ổn thỏa bây giờ. Sư cô Như Hương có ý kiến gì không? Tại sao mình tụng tiếng Tàu không tụng tiếng Việt?
She said this is a Chinese quarters. Không, cái khu nhân tạo là bên Tịnh độ đó, chứ còn mình ở đâu, mình ở tiếng nó không quan trọng. Tôi đang đùa với cô. Tôi nói bữa nào mà gửi cô qua Tịnh độ thì gửi cô phải biết cái phố tàu chứ không phố Việt Nam. Cô nhất định đòi đi phố Việt Nam. Tôi nói bên kia phố tàu nó nhộn hơn nhiều. Phố Việt Nam không có gì vui đâu. Thằng cô đi phố tàu được không? Là tại vì cái vé phố tàu nó rẻ hơn một tí. I said it's cheaper to send her to the Chinese quarters of Western Bliss Pureland. It's the airfare is slightly cheaper. Vậy phải lo học tiếng Tàu nữa chứ. So now routine, you really have to teach her Chinese. Prepare her, okay? All right. Why Vietnamese? Why not? Why Chinese, not Vietnamese? I remember I once had a Chinese student. Hồi trước có người học trò người Hoa, người Hồng Kông. She's actually from Hong Kong, and I was driving with her, and then we were talking, and she said, "These Americans, they don't know anything about Buddhism." Lúc mà lái xe đi với bà thì bà, by the way, she's very wealthy, so she has her own opinion. So you can't. She's very opinionated. Cái người này có tiền, thành ra khó tính lắm, với là không có thuyết phục được gì đâu. Nên bà nói là lái xe đi, bà nói là cái người da trắng, người ta không hiểu gì về Phật pháp hết, nó không biết gì hết, không biết cư xử, không biết làm gì hết. He said the Caucasians. The Caucasians, they have no clues about Buddhism. They don't know about Buddhism, and so she sort of was talking down on the Caucasians, and cái bà người Hồng Kông, là bà chê người da trắng. Cái tôi bên này tai nó đỏ lên, my ears are all red. I said, if she looks down on the Americans, I'm Vietnamese. I'm much smaller social status, okay? I can't be doing too well. So I was losing. I was getting real afflicted. Go ahead. 法师说，昨天有问那个为什么我们要用中文而不是粤文？那法师说他记得那时候以前他有一个中国人从香港来的一个学生，然后他们在车上的时候在聊天，然后那个人就说说这些人是白人，他们不懂。They don't understand. 什么都不懂。他们什么都不懂。对。然后法师就说他就想说，他如果看不起白人的话，那他大概也看不太起那个越南人。So my ears are all red. 所以法師的耳朵都紅。Tôi nhớ có mấy người Hồng Kông, đệ tử người học trò tôi người Hồng Kông bên Bà Mật Thành tới học, thì bữa đi chơi, đi lái xe, bà nói chuyện với nhau thì bà mới nói là cái người da trắng người ta không biết gì hết đó. Phật pháp không hiểu gì hết đâu, không biết cư xử, không biết cái gì về Phật pháp hết, mà nó dốt dễ sợ, cười chê bai người da trắng. Thì tôi mới giật mình, cái tay tôi nó đỏ gất lên. Tại sao vậy? Tại vì bà khinh thường người da trắng, mà tôi là người da vàng, sao bà không khinh mình được? And so I said, you're wrong. I disagree with you. 于是法師就說我不同意。Tôi nói là bà lầm rồi, bà không hiểu cái người da trắng nó hơn mình chỗ nào. I said, you don't understand why the Americans are such a powerful country. 他說你不了解為什麼美國這麼強大。Tôi nói là bà vẫn chưa hiểu tại sao cái nước Mỹ là nước cường quốc. Because of the culture here is very special. Tại vì cái phong tục của người ở đây, cái xứ Mỹ này rất đặc biệt. 因為他們的文化很特別。How special is it? The Americans, the culture here. Correct me if I'm wrong, you Caucasians people, and feel free. Okay. What I admire about this culture here
what is the strength of this culture is that they're very open-minded. The Americans are very open-minded. They do not mind who you are, whether you're black or white. Okay, as long as you have something that they can learn from you, they will learn from you. They don't care. 法师就说，法师跟他说，他说我欣赏美国人的文化，美国人呢，他们非常的，思想不是很封闭，他们非常的观念非常的开放，所以他们只要不管你是什么种族的人，只要你的东西是有价值的，他们就愿意跟你学。Cái người da trắng đặc biệt ở chỗ này nè, đặc biệt ở chỗ là họ không cần biết mình là da vàng hay là da đen hay là da gì, da trắng, da đỏ, họ không cần biết. Họ cứ hỏi mình cái gì mà mình giỏi nhất, hay nhất á, họ muốn học. Họ biểu mình dạy cho họ. Tôi để ý chứ coi, người da trắng dễ sợ lắm. Bất cứ quý vị giỏi cái gì đó, họ muốn học quý vị. Họ không có nói là tôi là người da trắng, tôi giỏi hơn quý vị đâu. Giống như là cái người Trung Hoa ta có sự cái sự hãnh diện về cái văn hóa Trung Hoa rất là thâm sâu, rất là sâu xa. Như cái người học trò người Hồng Kông của tôi như vậy đó. Cái văn hóa người Trung Hoa nó tuyệt vời, nó thâm sâu, quý vị không thể tưởng tượng được. Ngay người Trung Hoa cũng không có thể tưởng tượng được nữa. Ngay người Trung Hoa là không có hiểu. Ngay bây giờ là không có hiểu nổi. Mà thành họ có cái hạnh diện họ đúng. Nhưng đều vì cái hạnh diện đó thành họ khinh thường cái người da trắng là trật. Mình giỏi là mình phải muốn tiếp tục giỏi bằng cách nào? Bằng cách cái người nào hay hơn mình phải học người ta, chứ đừng nghĩ mình hơn người ta. Một ngày nào đó quý vị nghĩ là cái vị giỏi hơn người ta là quý vị bắt đầu tụt lùi rồi, bị thua rồi mà không biết. See, what happens is that the Chinese culture, I really admire the Chinese culture. It's very profound. It is such a beautiful culture. The reason being that the culture is heavily influenced by the Buddhas and Bodhisattvas. Tại sao cái nền văn hóa người Trung Hoa nó rất là thâm sâu? Tại vì cái văn hóa đó được rất nhiều người Phật Bồ Tát tới để dạy cho người Trung Hoa. Và chế mấy cái pháp cho người Trung Hoa ta biết. 是说中华文化呢，他非常的欣赏，是因为这个文化是被很多是被这个菩萨以及佛影响非常的深。And therefore granted that the Chinese culture is extremely profound, is far superior to most cultures I can think of, whether it's Japanese, whether it's Korean, whether it's Filipino, whether it's Swiss, doesn't matter. The Chinese culture is so superior, so profound. You don't have no clues why it's so profound. But still, if you find yourself thinking you're so superior, and that means that no one else has anything can teach you anything, then you're regressing. Because the Americans are not like that. They say the attitude is that you have something so wonderful, please teach me. I want to learn from you. Am I correct, huh? Or is just my imagination? Roberta, what do you think? I think generally they do. Now it's changing, and I think all of the cultures are changing now. Yes, Thomas? Agree or disagree? Yeah, I guess there's I think there's some accuracy. I mean, there's still obviously a lot of prejudice and like. Sure. I mean, you go to the South and of course, they're prejudiced. Lots of prejudice. But I say that because in the academia, you can see it's very clear in academia where the French, even the French, we don't have any French people here today, huh? Okay, so it's okay to badmouth the French. Okay, the French, the Japanese, the Chinese, in academia, they sort of have to slave for the teacher. Okay, whereas in the U.S., it's much more
much more merit-based. Okay, much more equal opportunity. Anyway, that's what I admire about the makeup, the fabric, or the mindset in this country. It's superior thinking, because if you have anything good to teach the Americans, they want to learn from you. Whereas, you remember the Chinese student I have, he says, my Chinese culture is far superior to the American culture. It's true. For now. Give them time, they catch up. 法师的意思就是说，这个美国人呢，他们非常的观念非常的保守，他是开放，所以说他说中华文化非常的深远，但是当你如果有这个观念，就是说觉得你很优越的话，那事实上你其实就是等于是处于退步的状态，因为美国人不是这样想的，他就是觉得说只要你有好的东西的话，他们就愿意学，不管是不是他们的文化。I will tell you one treasure of the Chinese culture that's unparalleled, as far as I can tell. Tôi có một cái nói quý vị cho một cái ví dụ dẫn chứng cho quý vị biết là cái văn hóa Trung Hoa nó rất là thâm sâu ở chỗ nào. Cái tam tạng của Phật giáo ở Trung Hoa nó cực kỳ thâm sâu. I tell you that the Tripitaka, the Chinese Tripitaka, is so profound. It is incredibly profound. That knowledge, that wisdom there is just inexhaustible. Cái trí huệ trong cái tam tạng của người Tàu đó, nó vô tận, nó dễ sợ lắm. Ngay người Tàu cũng chưa hiểu nổi. Even the Chinese don't get it. 是说中华文化里面的那个是三藏嘛，它是非常的深远，是没有办法可以比较的。The proof is that nowadays the Chinese are running away from it. They refute Buddhism, and they even modify their own language. That the own language is created by the Bodhisattvas. Bây giờ cái dẫn chứng cho quý vị biết là thời buổi nay cái người Trung Hoa người ta bỏ cái gia tài của họ, họ coi thường Phật giáo, cái kho tàng, cái tam tạng của Phật giáo của họ có đó, nó thâm sâu không thể tưởng được, mà họ bỏ cái đó, họ khinh thường cái đó. Còn cái chữ viết họ bây giờ họ biên cái chữ trật rồi, cái chữ mới, cái chữ cũ là cái chữ của những ngài Bồ Tát là tạo ra. Nó ý nghĩa nó thâm sâu dễ sợ, nó hay không thể tưởng được. Chữ Tàu nó rất là hay, giờ họ bỏ, rồi rõ ràng người Tàu không hiểu cái giá trị của cái văn hóa người ta được, tội lắm. So the Chinese, they don't get it, they don't understand, they can't appreciate the depth of their heritage. Okay. 是说，基本上中国人自己本身都没有办法去欣赏他们自己本身深远的文化，这样子，就连他们都会去开始改变他们自己的文字。So that tell you that this is to admit to you that my bias. Thành tôi nói quý vị biết là cái nhìn của tôi nó hơi bị thiên vị một tí. Tại tôi rất là khâm phục cái trí huệ của người Tàu. So my bias is that I really admire the Chinese culture. It's because I met one Chinese person that impressed me greatly. I have yet to find anyone else smarter or wiser than this person. Tại sao như vậy? Tại tôi có cơ hội gặp được một người Tàu mà cái người này nó cực kỳ giỏi. Tôi kính phục người này không thể tưởng tượng được. Chưa gặp người nào giỏi như vậy. Cái trí huệ với lại cái đạo đức quá giỏi, không ai bằng. Cái đó là cái bằng chứng mà tôi nói cái gì đó. Đừng nói chuyện trên trời dưới đất, nói chuyện xe tăng rồi phi tiễn rồi tiền bạc, cái đó nó không quan trọng, cái đó là vật ngoài da thôi. Cái quan trọng nhất là cái trí huệ, cái đạo đức. Thành ra cái người mà duy nhất tôi kháng phục nhất là người Tàu, chưa thấy người nào giỏi bằng người đó.
See, my bias comes from facts. It's not my imagination. I met a Chinese man who is so wise, is so virtuous that I can keep up with him. I have yet to see anyone comparable. 法师就说，所以他对这个他有这个对中国文化是有偏见的，他觉得中国文化是中华文化是非常好、非常深远的，因为他有遇见一个中国人是让他非常智慧非常的深，所以他知道说，这是他的证明。And that's my attitude. Cái thái độ tôi như vậy đó. If I find someone who's smarter and wiser, I want to learn from that person. 所以，如果他遇到这个比他更聪明、更有智慧的人的话，他是希望向他学习的。Thành cái thái độ tôi là vậy đó. Tôi gặp một người nào mà giỏi hơn tôi đó, mà giỏi nhất tôi có thể tìm được á, gặp được á, tôi muốn học với người đó. Tôi muốn uổng cái cơ hội. Okay. And you might have guessed by now that Chinese man is Master Hsuan Hoa. Chắc vì đoán đó, cái người Tàu đó là ông Tiên Hóa đó, ngài Tiên Hóa đó. 说你们大概可以现在猜到说那就是宣化上人。Okay, superior man, một người phi thường, quá giỏi đó. Người ta giỏi như vậy, người ta biết có bao nhiêu để dạy mình được, tại sao mình tới mình học, đi học mấy người Ca Lâm làm cái gì? So my attitude is that since this man is so superior, I want to learn from him. I want to figure out what is it he knows, instead of trying to figure out some the teachings of a lesser man. 所以是说他的态度就是，如果这个人这么有智慧的话，他要向他学习，想要知道说他为什么这么有智慧。Quý vị không có biết rằng cái pháp mà ngài Tiên Hóa ngài đem tới cho chúng ta đó, mặc dầu tiếng Tàu đó, nhưng đều nó có nhiều cái chi tiết mà nó tuyệt vời, quý vị không tưởng tượng được. The Chinese Dharma the Master Hsuan Hoa brought to us, to this country here, is Chinese. And it's slightly different from the other Chinese Dharma that the other masters have, or whether it's from Japan or from Korea, from China or from Tibet. It's very different. And the subtleties are far superior. Cái nó khác biệt tí xíu mà cho rõ là cái trí huệ của ngài nó không thể tưởng tượng được, hay không thể tưởng tượng được. 那法师说，宣化上人带来的这个法门，跟其他地方来的中国来的法门是不太一样的，而且它是优越非常多的。So I'm sure Vicky will agree with me. You want to go for a degree, you want to try to attend the best university you can, right? Because that's how you hone your skills and learn, have the chance to meet the people who you can aspire or you can try to measure up to. Tôi nói quý vị chẳng hạn như là quý vị đi học cái bằng, muốn ra cái bằng thì muốn tới cái trường mà giỏi nhất mà có thể tới được. Để làm cái gì? Để gặp những người giỏi nhất mình có thể gặp được, mình mới tiến bộ được, mình mới học hỏi người ta được. Okay. 所以说，我相信你们如果要学一个，想要拿到一个学习就是学位的话，你是会想要去最好的学校。Thành ra đi học trường học cũng vậy, khi người học phải học ra cái bằng đó, thì muốn tới cái trường cho nó giỏi, ok? Để mà học người ta, gặp người giỏi mà học. Okay. So that's a long way to tell you that I chose to do the Chinese Dharma because that's the best I could find. Thầy nói cái việc trả lời cho cái việc tại sao mà mình đọc tiếng Tàu thay vì đọc tiếng Việt hay đọc tiếng khác, học tiếng Anh nữa. Đó. Tại vì tôi thấy cái tiếng Tàu nó hay quá, nó thâm sâu quá, thì muốn đọc để mình hưởng cái thâm sâu của nó. The reason I chose to do Chinese and not anything else is because of the depth of the Dharma. Every time we do the Chinese Dharma, we plant the seeds of excellence, the best seeds possible that I can find. Thành mỗi lần chúng tôi mà cái chùa chúng tôi mà tụng tiếng Tàu đó, chúng tôi đang trồng cái chủng tử
của cái pháp mà hay nhất mà quý vị có thể kiếm được. 所以法师说他讲这么长，就是要回答说为什么我们选择念中文而不是念其他语言。 Sao chứ cô Hiền Nhã không đồng ý hả? Thì cô này là rất là Việt Nam, những cái thắc mắc đầu tiên của cô là tại sao mà bắt cô học tiếng Tàu, bắt cô tụng tiếng Tàu. Cô nói tiếng Việt tôi là cô tụng hay quá trời mà. Bây giờ phải học lại hết tất cả. Thì tại vì cái chủng tử mà quý vị có thể trồng được cái tiếng Tàu đó, cái pháp tiếng Tàu này tốt nhất quý vị có thể trồng được. So again, I stress again that the seeds, like in Mahayana seeds you can plant, okay? You can possibly plant for yourself is the best one of his Dharma. Cái pháp Ngài Tiến Hóa là cái pháp mà quý vị thể trồng tốt nhất có thể có được. I'm not talking about just any Chinese Dharma. Tôi không nói về không phải bất cứ cái pháp người Tàu nào nha. Tôi chỉ nói cái pháp ông Tiến Hóa thôi. I'm only referring to Master Shenhua's Dharma. I admire his Dharma. Okay. 法师就说，所以我再强调一次，说你们想要种这个种子，大乘佛教的种子，就是宣化上人的法门是最好的，不是任何其他的中华的法门。 All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Hiểu vấn đề mà. Sao? Như Hương có phiền não gì đây? Có thắc mắc gì không? Không phiền não, có thắc mắc gì không? Là chỗ nào? Là chỗ nào? Trong cái cuốn Kinh A Di Đà của ngài Tuyên Bá, ngài giải thích cái chữ Ra Bồ La tại sao? She always gives me a hard time. She says that in the Amitabha Sutra, the Master Shinra explained about the case of Rahula, where he stayed in his mother's womb for six years, and that bothers her. That how can anyone stay in someone else's belly for 6 years? Cô thắc mắc là làm sao ở trong bụng mẹ 6 năm phải không? Chứ không phải cái lửa phải không? Cái lửa không có thắc mắc. She has two problems. And then the fact that he stayed in his mother's womb for 6 years, and then when the rest of the family heard about it, thought that she has have an improper behavior. Therefore, they wanted to kill her, push her down on a fire pit, and she prayed and he said, "If this is really the prince's son, then let it be that I and my son will be saved." So she held Rahula, and she jumped down into the fire pit. The fire pit became a lotus pond, and there's a huge, she didn't say this, the huge red lotus caught them, both mother and son, so they're both saved. That's how the rest of the royal family believed her.
So she's curious about how can the fire pit turn into a lotus pond. 就是说，他说，显化上人有解释到在阿弥陀经里面讲到这个 ，What's their name in Chinese? Rahula and Yashodhara, his mother. Rahula. Rahula is 罗睺罗。哦，对，罗睺罗的故事就是他妈妈怀了6年，然后他们家里的人听到就想说他大概是有什么问题，所以就想要杀他，说这个小孩子大概有什么问题。结果那妈妈就抱着那个小孩就说，如果这真的是王子的小孩的话，那就让他可以，他就要跳进火坑里面嘛，然后就那个火就变成了就变成了那个莲花，对，就救了他们这样子。那他的问题是说，怎么会有这样的事情？ Tôi không biết nữa, cô hỏi mấy chuyện thần thông tôi đâu có biết gì đâu mà nói mấy chuyện đó. Cô nghe cái chuyện là lão tử ở trong bụng mẹ 60 năm chưa? Cô cũng không tin nó luôn nữa. Không tin nó luôn hả? Con thấy một cuốn sách mà viết về ngày lục tổ cũng vậy, cũng ở trong bụng mẹ thứ 6 năm mà cũng là của người Hoa viết. Con thấy cái này con đọc của Hòa thượng Tiên Quá giải thích cho ra người ta cũng nói ở trong bụng mẹ 6 năm. Tức là bây giờ là đang mang bầu tới 6 năm. Thì cái quả báo nó như vậy thôi, nó có gì đâu mà cần gì đâu mà hiểu. Cái quả báo nó bị kẹt trong bụng thì ráng mà chịu thôi. Tại cái quả nó nhốt người ta lại thì bây giờ bị nhốt lại trong bụng mẹ. Đâu có gì lạ đâu. Con biết bởi vì khi mà con đọc Di Đà có nói. Yeah. Tại cái này là bên Đại Thừa ta mới nói mấy cái chuyện này. Bên Tiểu Thừa ta né mấy cái chuyện đó. Ta sợ nói chuyện kinh dị người ta dị nghị người ta này nọ, chứ còn mấy cái người mà Bồ Tát như ngài Thiên Hóa, ngài muốn nói ngài nói, sự thật thì ngài nói, ta không cần sợ gì hết. Gọi là vô ý đó, gọi là biện tài vô ý đó. Và cái gì sự thật mình có quyền nói, mình không có sợ gì hết. Thành ra cái cô thắc mắc là nó cũng không có lý lắm, là tại vì đây là cái lời của thánh nhân, rồi thắc mắc làm cái gì? Nói thánh nhân nói là mình chỉ cần nghe là mình chỉ, khi mà người thánh nhân nói làm sao mình hiểu được? Mình chỉ nghe để mà hy vọng trong tương lai mình thấy được cái cảnh đó luôn, chứ đừng hiểu làm cái gì. Tu sẽ thấy. Okay. My answer is that she shouldn't be overly concerned with it, because this is she mentioned that the Hinayana sutras don't mention these aspects of 6 years and so on, and the transformation of fire pit into the lotus pond. Actually, you shouldn't be overly worried about that, because all you have to remember, these are the words of the bodhisattvas. These are the words of an enlightened being, meaning that the enlightened beings only tell you the truth and tell you things for your benefit. Cái người giác ngộ, người ta dạy sự thật cho quý vị nghe. Xong người ta nói những cái gì người ta nói để làm lời cho quý vị, chứ không phải làm lời cho người ta. Chỉ cần để cái khổ là mình chưa đủ sức mình hiểu. The only problem we cannot understand them yet. Okay? So how do you go about dealing with that? Thành làm sao bây giờ? Mình chưa hiểu được thì mình chỉ nhớ vậy thôi. Mình tu ngày nào đó mình sẽ tự động mình sẽ thấy. Mình mở thần thông mình ra, mình mở cái thiên nhãn, cái túc mạng tông mình ra, từ từ mình sẽ thấy. So the thing about this situation is that if you don't understand it, it's okay. You only have to remember these are the words of sages, meaning they're truthful. And if you continue to cultivate, you yourself open, you have your own spiritual penetration, you can see for yourself. I assure you,
the Master Shen Hoa has many disciples. Nói cho quý vị biết, Ngài Tiến Hóa có rất nhiều đệ tử mà giác ngộ rồi. He has many enlightened disciples. And I have yet to hear any of his disciples claiming that that Master Shen Hoa's teaching is wrong. Những cái người mà giác ngộ đó rồi đó, tôi chưa thấy người nào mà nói là tuyên bố rằng cái lời dạy của ông thầy của ông Tiến Hóa đó là trật hết. You are not enlightened yet, so don't worry about it. Quý vị chưa giác ngộ, đừng có lo, cái tin mấy người lời người giác ngộ là đủ rồi. All you have to do is trust the words of the sages. You're safe. Tin tưởng được. Okay. 所以法师的回答是说，你们不需要太担心，因为这个是菩萨以及就是菩萨的讲的话，所以你们只是问题是在于你们还没有办法去相信它，还没有办法去了解。那所以说，你们只要去相信就可以了。Because the bottom line is that if she finds it hard to believe that someone can stay in someone else's womb for 6 years, that is nothing yet compared to the fact that you can be reborn from here, from this higher world, to the Western Pureland, which is 10 billion worlds away. You have no clues how far it is. That's impossible. Cái chuyện mà đừng nói cái chuyện là chuyện nhỏ, cô lo cái chuyện nhỏ không à. Những cái chuyện nhỏ như vậy cô còn chưa tin được thì làm sao cô có thể tin được là cái vãng sanh là quý vị, cô có thể sinh từ cái cõi ta bà này nè, đi bay qua 10 tỷ cái thế giới, 10 tỷ cái thế giới. Okay. Nó xa như vậy, nó xa không thể tưởng được, nó sao bay được, phước đâu mà bay được, chừng đó làm sao cô tin nổi. She says, I have no problem believing my rebirth chances, but I have a hard time believing the six years. Okay. Không được. She says, I have no problem with Apollo, who you can travel and do space traveling, but how can anyone live in a womb for six years? Cô có biết không? Trong tương lai người ta sống 8 vạn năm, cô có tin vậy được không? Thì ở trong cái bụng mẹ 6 năm không nhầm gì đâu. Không, quả này nè. Trong tương lai cái thọ mạng của mình trung bình sẽ hơn 8 vạn năm. Okay. 法师刚就讲说，如果你没有办法相信他可以待在那边6年，待在怀孕6年的话，那你就更难相信怎么可以往生，从这里往生到西方极乐世界是很远的国度里面。那他的回答是说，他相信可以往生，但是他没有办法相信为什么有人可以怀孕6年。那佛呢？他不是古人人，佛他跟平常人不一样啊，特别的，所以我相信。6年的怀孕的时间，我相信。他不是古人人。Someone came to my rescue. She says that these are not regular people. These are you're dealing with sages here and the Buddhas here. So she believes it's not a problem. Có người cầu cứu giúp đỡ tôi, nói là cái chuyện này không có gì phải nghi ngờ hết, tại vì cái này là cái trường hợp của những người phi thường. Phật với con của Phật, biết La Hầu La là ai không? Là Bồ Tát. Thiệt sự là Bồ Tát. Mẹ của La Hầu La thì cũng là Bồ Tát luôn. Thành cái chuyện họ làm là kệ để Bồ Tát làm, hơi sức đâu mình suy nghĩ, mình hiểu làm cái gì. Yeah. Thưa thầy, cũng có đọc trên trang web của chùa Vạn Phật, Hòa thượng Tướng Hóa có giải thích về vấn đề này. Tức là cái kiếp của con của Phật có bị cái hắn buộc 6 ngày, nó nhận cái quả
He says, Venerable Shenhua explains that the Rahula in a prior life imprisoned a mouse in his hole for 6 days. And so that's his retribution for staying in his mother's womb for 6 years. Cái khổ của sư cô là cô đọc sách cô chỉ nghĩ là mang thai có 9 tháng chứ còn 6 năm nó không thể nào có thai được. Phải không cô? Ừ. Con nghe cái chuyện gì nó cầm quyền đó, thành ra con phải có một cái nghĩ mà con so sánh ở cái hiện tại. Đúng. Cái đó có lý. Yeah. So I made fun of her. I said, that's because the bhikshuni doesn't understand about pregnancy. She only read from the books that when you carry a baby, you're supposed to hold it for 9 months. But 6 years, that's too long. That's not feasible. And she added that I'm very careful about these things because I don't want it to be so magical or so far-fetched. And she has a hard time with that. Không phải thân quyên không? Thì tôi nhắc lại cô, đây là cái cảnh giới của Bồ Tát, cái Phật họ nó bất khả tư nghị, mình không thể tưởng tượng được. Thành không cần phải hiểu. Okay? Từ từ tu ngày đó sẽ hiểu. Bây giờ mình hiểu chưa nổi, không có nghĩa là nó sai. Okay? So I reminded her again that this is the state of the Bodhisattvas and the Buddhas. There's no need to try to understand. You don't understand right now, it's normal. When you get to a higher level, you will understand that you have no problem believing it at all. Okay, anyone else? Ai thắc mắc gì khác không? So is it okay to answer? Sao sư cô Hằng Hiền Nhã nghe được chưa? Tôi nói là mình làm những tiếng Tàu tại vì tôi thích tiếng Tàu. She said, I didn't ask for myself, I asked for a disciple. So okay, so I relate the message to the disciple. So she says the point, the original point, the objection was that you read in Vietnamese, at least makes it easier for you to enter samadhi. Agree or disagree? Đồng ý là không đồng ý? A lot of people shook their heads. They disagree. Of course, it's inaccurate. It's untrue because language has nothing to do with your ability to enter samadhi. Đương nhiên là nó sai lầm là tại vì cái ngôn ngữ nó không có liên quan tới cái vị xuất nhập định, nó hoàn toàn không có liên quan như thế đó. Yes. I can only speak English, and I wished I knew the two languages that are spoken here. And it doesn't matter what language it is. If you want to understand it, you will. If you don't, you don't. If you're able to. Yeah. It doesn't matter. 所以又讲回到刚刚那个用中文还是粤文呢？有之前的问题是说，可能用粤文会因为你懂，所以你比较容易入定。那法师就说这跟语言没有关系。Nói là học trò tôi nói là tôi là người da trắng, tôi không hiểu gì tiếng Việt, tôi không hiểu tiếng Tàu nữa. Thiệt ra có vị biết không? Bà không biết gì hết á. Bà 4 năm rồi bà vẫn chưa làm lễ được nè. Bà lạy con trật nè. Bà không biết gì hết á. Và vẫn nhập định được như thế. Mình không cần giảng cho bà, ta giảng bà giận mình mất công. Don't let me explain to you in Chinese so that I don't need to explain to you in English. But my Chinese is not good enough yet, so let me explain to you in English, but only to you, okay?
she doesn't. After 4 years, she cannot do the ceremony. I'm sure she cannot do the incense praise. Can you do incense praise, honey? You can. Can you chant the incense praise by yourself? No. Okay. Tán lư hương á, sau 4 năm rồi á, tán lư hương một mình chưa được. Okay. You know what the patience or non-production of Dharma is? Patience and Okay. That's okay. You give me the answer already. Tôi hỏi bà tiếp, bà có biết cái vô sanh pháp nhận là gì không? Bà hỏi vô gì? Tôi cần nói rồi, tôi biết, bà trả lời cho tôi xong rồi. 所以法师说4年他没有办法相赞，他还是没有办法念。Okay. what am I getting at? And you know, cái sự thật á, là cái người này trình độ cái định lực của cái người này á cao hơn hết tất cả cái vị. Chỉ thua một người thôi. Không, tôi không tính tôi là kể như không có rồi. The fact of the matter, her samadhi power is higher than all of you, except for one person. 所以法师说，但是他的定力呢是比你们所有的人都高，除了一个人之外。Therefore, if she understands Vietnamese, can you imagine how much better she's going to be? 法師說，如果他懂粵文的話，那你想想看，他可以變成多厲害。Có người lập tức nghĩ là nói là nếu như bà học tiếng Việt, bà biết tiếng Việt, chắc chắn cái trình độ bà còn cao hơn nữa. Cái ý tôi nói là quý vị đâu cần hiểu đâu, mà vẫn nhập định như thường. You don't need to understand, you still can enter samadhi. You're wrong. Tôi lầm rồi, đâu cần hiểu đâu. Ngày hôm qua tôi nói mà vẫn hiểu, không cần hiểu. Mình chỉ làm thôi. Okay, any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? 有没有别的问题？ Okay, and since you're so excited about the Dharma talk, let me talk something that we can understand. Cái vị nói pháp mà cái vị có vẻ không thích thú lắm, thành ra mình nói lại pháp tịnh độ đi ha. Let me speak about something that's of interest to you. Okay, bạn kể cái chuyện nghe. Niệm Phật á, để làm cái gì? Niệm Phật để mà nhập định. So you recite the Buddha's name for what purpose? To enter samadhi. Right? Đúng không? 所以你们念佛的目的是什么？是要入定，对不对？ The Venerable Bhikshuni here says, I recite the Buddha's name because I want to obtain rebirth. 他是说他念佛是因为他要往生。 Thì cô nói là cô muốn niệm Phật để cô muốn vãng sanh. I'm reminding all of you that if you recite the Buddha's name, you don't have any samadhi power, forget about rebirth. 我提醒你们说，你们如果没有定力的話，不念佛的話，其實就不用想說你可以往生了。 Thành thực mà nói quý vị nghe, là niệm Phật á, mà không nhập định được á, thì đừng có hòng mà vãng sanh. Oh well, it's too complicated. The reason I say it is because to
remind you that your approach about rebirth is wrong. Tôi nói như vậy không có nghĩa là ý tôi nói là để thức tỉnh quý vị, cảnh tỉnh quý vị biết là cách quý vị tu mà muốn vãng sanh mà tu như vậy rất khó vãng sanh, chứ không phải tôi nói là không được. Vấn đề là đương nhiên quý vị sẽ vãng sanh. Of course, if you recite the Buddha's name, you will obtain rebirth. Chắc chắn quý vị sẽ vãng sanh. Đó là sự thật. Tại sao? Tại Phật đã nói như vậy. This is true. Phật với tổ sư đã dạy như vậy. Phật với tổ sư đều nói rằng nếu 1.000.000 người mà niệm Phật thì 1.000.000 người sẽ được vãng sanh. Of course, so you recite the Buddha's name according to the Buddhas and the Bodhisattvas and the patriarchs. They all say the same thing. They all say that 10,000 people recite the Buddha's name, 10,000 people will obtain rebirth. 所以说，法师说我是要告诉你们说，你们的就是要提醒你们说，你念佛你是一定会往生的，就如同这个菩萨有说1万个人念佛是1万个人是会往生的。All right. So of course you will obtain rebirth. It's a question of when, it's not a whether. Cái vấn đề không phải không phải là quý vị có thể vãng sanh được hay là không, vấn đề là lúc nào quý vị vãng sanh. 可是是什么时候呢？所以问题不是在于你会不会往生，而是你什么时候会往生。Case in point. Ví dụ, phần lớn quý vị tại sao quý vị còn ở đây? I'm asking you. Case in point. Why are you still here in this Buddha hall in Rosemead? I can assure you this is not the first time that you recite the Buddha's name. Tôi tin rằng đây không phải là cái kiếp đầu tiên mà quý vị niệm Phật. 说，意思就是说，看你们现在还坐在这里就知道了。我相信你们一定以前都念过佛。Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Of course you will obtain. Of course you will be reborn in the West Bliss Pureland. Chắc chắn quý vị sẽ sinh vào cõi Tây Phương Cực Lạc. Chắc chắn rồi đó, không có gì mà phải do dự gì hết. Cái vấn đề là chừng nào mới đi được thôi à. The real problem is when you're going to make it. Before you make it, who knows how much longer before you make it? How much more suffering you have to undergo before you obtain rebirth? Cái vấn đề là quý vị phải chịu bao nhiêu lâu khổ sở nữa, bao nhiêu kiếp khổ sở nữa mới được vãng sanh. Cái đó là cái vấn đề cái quan trọng. 所以是什么时候会往生呢？你要受多少苦之后才会往生呢？ All right. Any questions? Yeah. Mà thầy những người lâm chung mà được bạn đạo hoặc là quý sư tới trợ niệm thì có kết quả khả quan hay không? Question is, suppose somebody dies and you receive help from the help from recitation group or the sangha or the temples. There's help. Có mà cũng không có. It helps and sometimes it doesn't help. 所以他的问题是说，如果有人走了，那你那个他有这个助念团帮他念佛，或者是僧团帮他念的话，他是不是有帮助？那法师说，有的时候有，有的时候没有。Sometimes it's helpful if you obtain rebirth. Nếu mà mình vì cái việc làm đó, vì tới hộ niệm đó mình được vãng sanh là chuyện tốt, là họ giúp đỡ được. Ngược lại, nếu họ tới mà vì họ tới đó họ tạo cái sự chướng ngại lớn hơn cho mình đó, thì nó chả giúp được tí nào hết. 有帮助的，就是说，如果你能够往生的话，就是有帮助。就是有帮助。If the assistance you receive causes obstruction to your rebirth, then it's not helpful. How can they bring obstruction to your rebirth?
maybe that they bring their own their own karmic obstruction. Có thể họ đem cái chướng ngại của họ tới. Hoặc là phần thứ nhì là có thể, and the second reason could be that because of their interference, your past creditors get worried and they want to make sure you fall. 所以就是说，如果有阻碍的话，有障碍的话，就没有办法，就没有帮忙。譬如说，他们自己的业障，或者是因为他们的帮助导致你的冤亲债主开始担心了。Nhiều khi người ta đem cái nghiệp của họ tới, như mấy người thầy mà ngạo mạn cứ nói là tôi là tới để giúp cho, chắc chắn là đi được. Hạng người đó tới mà tiệm họ hồ niệm với quỳ là chết ngắt. Okay. Cái hàng người thứ nhì là cái trường hợp thứ nhì là nhiều khi mình tới vì mình hồ niệm như vậy mà người ta mấy cái chủ nợ cũ nó tới nó gắt cao hơn nhiều. Tại họ sợ họ phải đòi nợ mình trước khi mình đi vãng sanh. Thành thay vì 100 người chủ nợ tới, bây giờ 1 triệu người nó tới để mình đòi trước để mình đi không kịp, trước cho mình đi không kịp. Họ muốn trả nợ đều chứ chắc được nhận. Okay, so in case in point, let's say you have your creditors are harassing you right now after your death, and it turns out that because you asked a temple to come and help you obtain rebirth, now instead of having to deal with 100 creditors, now you might have to deal with 100,000 creditors because they all are worried that they want to make a claim on you before you die, before you make it to the Pureland. Their last chance. So 以说，比如说，本来你的冤亲债主只有1、2个，但是因为他们现在都担心了，所以就变成可能有100个来讨债。Okay, any other question? Yes. Someone asked me this question twice. He asked me, what's my goal? Like, do I think about rebirth? And I don't, because I feel like I'm still too young in this part of me to think that far ahead. Who asked you? Someone on that side. Huh? Someone on that side. Which one? The handsome guy? Oh, okay. One of the handsome guys, right? Okay. So what's your goal? No, but my question is, What? too far ahead to keep thinking about it. You can't think about it? So what's the problem? What's our goal? I mean, what is our goal? So what's your goal? That's what I'm asking too. I don't have a goal. You have a goal? So what is the question? Huh? Yes, Roberta. I think a lot of young people don't want to think about that, and they put it in the back of their mind as long as they can, and it's not their priority, and they don't know how to think otherwise. Okay. So we need to help them. sometimes you go through life. You need to decide what you don't want. Nhiều khi cái vị phải qua cuộc đời, sống cuộc đời mình á, nhiều khi mình không chắc mình muốn cái gì. Thì ít nhất phải cái vị biết có những cái quý vị không muốn. 所以法师说，所以他的问题是说，因为我们还太年轻，那
我们没有在考虑这个往生的问题，所以我们的目标到底是什么？那法师就是说，有时候呢，你必须要在你的生命中，你必须要决定说你不要的是什么，你不要什么。Okay, so you have the things that you know you don't want clearly. Okay, thành ra cô này có những chuyện mà cô không muốn, rõ ràng lắm. And sometimes you have to decide what you want to do with your life. Nhiều khi mình phải quyết định là mình muốn làm gì với cuộc đời của mình. Okay, worldly people want to go for fame, recognition and profits. Cái người mà thế gian á, là người ta thích danh lợi. Okay, that's normal to want fame and profit. 一般世界上的人，他们会觉得想要就是想要赚钱，已经想要有名跟利。名利. Cái người mà thế gian á, người ta chú trọng cái danh cái lợi. Okay? And I don't think that's what you want, is it? Okay, then you're not normal. Okay. Cái người này tôi hỏi cô này, cô có muốn danh lợi không? Cô lắc đầu, cô không muốn danh lợi. Okay, you want children? Muốn con không? You want children? Okay, muốn có con. You want sex? Muốn tình dục, nó cũng lắc đầu. Okay, so why you have to, what's the point in living? Sống làm cái gì bây giờ? There's no reason for you to live. You don't want fame and profit. You don't want sex. You don't want children. So sống làm cái gì? What's the point in living? Huh, Thomas? Think about it. Cái gì nghĩ cho coi. At least it's clear. This, you see, I'm making fun of it, but you see how clear the case is. The clarity here is incredible. Can you have this clarity? Quý vị nghe rõ ràng không? Đừng có tưởng tôi đang chọc quê người ta, tôi làm cười chuyện cái chuyện rất rõ ràng. Tôi hỏi quý vị, okay, cái người này á, rõ ràng người ta không muốn tình dục. Okay? No sex. This woman doesn't want any sex. Okay, I'm a monk, that's what I talk about. Okay? Tôi người tại gia, xuất gia, tôi nói tôi không biết chuyện này không à. Okay. What's so funny about it? This is serious business. No sex. No children. Không có con này, muốn có con này, muốn có chuyện tình dục này, không muốn tiền này, không muốn danh lợi này. Nó rõ ràng như vậy đó. It's incredible. Look at this. Can you say? Có ai nói gì được như vậy? Roberta, can you say that? You want sex? Why not? You're not helping. Okay, it's incredible. At her age, she's so clear about this. Can you see that? Thấy nó lạ dễ sợ không? And that's what I mean by knowing, being clear about what you do not want. Bởi vì tôi nói cái phần hay mình có thể muốn, có người thường ta đòi muốn biết mình muốn làm cái gì. Cái người này là biết rõ mình không muốn làm cái gì. It's called wisdom. Cái đó là cái trí huệ đó. And I tell you, this person here is wiser than a lot of people. Cái người này có trí huệ hơn rất nhiều người khác, including monks and nuns. Nhiều trí huệ hơn là thầy tu nữa. Tôi đâu biết. Think about it. Think about it. Cái gì nghĩ chứ coi. Người trẻ như vậy đã không thích tình dục này, không chịu tình dục này, không thích con cái này, không thích tiền này, không thích bạc này, không thích danh lợi này. Mình thua người ta.
Mình nghe cái này, bây giờ đừng nói chuyện xa vời nha. Mình người xuất gia mà người ta nói mà nặng lời một tí là mình lạy, mình nói ra sao mà tôi người xuất gia mà không lễ, không kính phục tôi. Là mình còn ham, còn nặng cái chữ, còn nặng cái chữ danh. Dễ sợ không? Mình thua. Ngày hôm qua tôi phiền não, ngày hôm qua người ta làm tôi mất mặt. Bữa nay may quá. Thế mình thua. Okay, so it seems like you have no questions. There's nothing to answer. But I would tell you that then one your option will be to lead the home life. Ta nói thẳng quý vị, cái người như vậy thì một cái sự lựa chọn họ có thể là xuất gia. Why is that? Tại sao như vậy? Because a left home person, those are the criteria for left home people. Cái đó là những cái tiêu chuẩn của người xuất gia. Okay. And if I could interest her, she should consider our temple. Rồi nếu như mà cô này mà cô mà có cái sở thích thì có tôi khuyến khích cô tới bàn chuyện nó nhiều với chùa chúng tôi hơn một tí. Because even though we imperfect, mà dù chúng tôi có nhiều cái lũng củng lắm. But what we're trying to do is to create an environment where you don't have to worry about money, you don't have to worry about fame. Để chúng tôi cố gắng tạo một cái môi trường để mà tu hành chỉ biết tu thôi, không cần danh, không cần lợi, không cần tiền. We don't have to be such that we need to make money, have to worry about making money all the time. Chúng tôi không cần phải suốt ngày phải lo âu cái chuyện làm tiền, làm ra tiền. Okay. What we want is a lifestyle that's just simple, free from desires. Muốn sống cuộc đời thanh tịnh, khiêm tốn, không cần đeo đuổi cái gì hết. Okay. That's all. Okay. Any questions or comments? Ai ý kiến thắc mắc gì không? Yes. Why not? I just did it. Responsibility to raise a child when you have a small child. I remember talking about this, but there's stories of like people wanting to leave a life under the Buddha for children, and said, well, no, you have to take care of your children first. Mm-hmm. Yeah. So, now take care of the children first. Yeah. Thầy đưa ra bốn cái điều mà hồi nãy nói là có một con mà không có thích bốn điều đó, nhưng mà cái lời nói không có thích, đó là cái lời nói thôi. Rồi phải có cái môi trường, nếu mà cái người đó mà rơi ở trong một cái môi trường mà nó không có bốn cái điều đó, mà nó khi là chạm duyên xuất cảnh đó, là người ta cũng không có nhiều người đó cũng nói không thích như kia vậy, nhưng mà tới khi đi vào chùa đưa ra những cái giới luật này kia riết là bị ràng buộc rồi cái buồn, cho nên mới nói là ly trước là ly tục gia rồi tới ly thiền ở gia. Có nhiều khi ly tục gia rồi mà đi vô thiếu mấy cái đó, nói là tôi không thích cái đó, nhưng mà vô rồi cái đại là buồn. Nên mà câu ca dao ở Việt Nam có một cái câu ca dao nói ở đây mến cảnh mến thầy mà yêu vui đạo Phật mà chưa quay đầu trần cái điều vô thấy cảnh chùa kia là nó thiếu thấy điều bố cái là thầy nói mãi đó, thì họ trong lòng của họ nó lại chịu không có nổi được Có thể đó. cái tư tưởng cũng quay về. Có thể. Cho nên nó nói là ly tục gia rồi mới ly tiền não gia.
Có thể. Hiền Nhã nghĩ sao? Nghĩ sao? Đúng, có lý đấy nhé. Cô nghĩ sao? Câu hỏi đúng, nói đúng, cô nói đúng, cô hoàn toàn rất là đúng. Nhưng điều tôi hỏi ý kiến cô sao? Cô Hiền Nhã cô nghĩ sao? Có nghĩa là có khác với quan điểm của sư, tại vì cái người mà thầy nói đến đó thì con thấy cái cô này ở trong kinh nghiệm của mình cũng có những cái khá rất đặc biệt. Thì có thể vì cái đó là cô đã vượt qua được, cô đã vượt thẳng những cái như nữa. Cô khả năng tu tập của cô có thể vượt thẳng được những điều mà cô có thể nói. Con nhận thế. Kính bạch thầy, con thì không có biết cái câu nào hết. Nhưng mà con nghe thầy nói đưa ra một người mà muốn không có thích bố cái đó, cho nên ở bên nhà chùa mới là cho cái người đó phải làm điệu bao nhiêu năm, theo như ở bên đi bộ Việt Nam của con ban đầu để 2 năm, sau tới 4 năm mới là cho xuất gia. Đấy, vô chùa tới lui làm điệu được con mới được coi chắc chắn hay là không. Có nhiều khi cái cảnh chùa nào vậy? Không có thích. Này Như Hương, chùa nào vậy? Dạ. Chùa nào vậy? Chùa của Việt Nam con nó vẫn. Thì 2 năm mà sau 4 năm phải làm điệu được tới lui làm coi có thật có phát tâm Bồ đề được không? okay. Rồi mới là để cho đi xuất gia. Đây là chùa Mỹ, nó khác. Thì nói chuyện là con nói là cái đó là theo cái luật của Phật đó. Đúng. Ở của Việt Nam là theo luật của Phật. Bởi vậy cái tu cái pháp mình khác, mỗi pháp một khác, căn cơ nó khác. Okay, the bhikshuni is very luo suo. Chinese says luo suo, meaning is very wordy. She has a lot of problems, but she's right. She has right in her own ways because her model of cultivation is sort of heavily influenced by what she's read from the books and learned from the various temples she's been at. So she offered some really sincere and practical perspectives of why it's difficult for cultivation. And she's right. From those perspectives, she's correct. But I asked her which temple she based her observations from. She says, from all the temples I've been to. So I said, yeah, but that's in Vietnam. This is the U.S. It's different. Remember the Caucasian culture that I talked about earlier? We always pick the best. So we don't have that problem. All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. I'm kind of thinking about this question of the goal of why we practice. Why we practice? It seems, or one thing that sometimes seems to be problematic, or it feels to be problematic, if we put so much emphasis on attaining rebirth that we're not looking at how to live well now and be happy now. Although, from my standpoint, I don't see it as a conflict. I feel like living to the best of my ability and truly being happy requires me to do the same things that you're talking about to attain rebirth. And I don't see a conflict between trying to be happy now and trying to attain rebirth. No wonder this Hong Kong woman think you Caucasian people don't know anything. I mean, most people try to be happy by chasing after fame and sex and things like that, but they don't work. Those aren't actually good methods of being happy. So what's happiness then to you? What makes you happy? Enlightenment is I see that's like perfect happiness or freedom from suffering. Obviously, that's really hard to attain, but just keep moving in that direction. How does it help with your current life? You're contradicting yourself. You just said that it's very hard, it's very far away. How does it make you happy now? Listen to yourself. I feel like applying the Dharma, the principles of the Dharma, have been able to make me happier in this life, and I feel like if I keep practicing like that,
have faith that it can continue to do so. Okay. You agree or disagree? Let me translate in Vietnamese and see the Vietnamese has or the Chinese has any wiser than the Caucasians. Ông này ông nói là có vấn đề ông thắc mắc về vấn đề tại sao mình tu làm cái gì. Ông có thắc mắc là tại sao mình cứ tu chuyên môn tu và đòi vãng sanh không à? Có giống như là mình đeo đuổi một cái gì nó xa vời dễ sợ, không biết được là cái gì xa vời, nó không thấy được, không biết là cái gì cả. Mình không có chú trọng về cuộc sống hiện tại bây giờ này. Mình tu để làm cái gì đó. Mình có thể mình cầu vãng sanh, nhưng điều mình phải đừng có lơ là cái cuộc sống ngay bây giờ này. Mình làm gì, mình cách tu là mình sống làm sao để cuộc sống mình hạnh phúc hơn. Ok. Thì tôi hỏi như vậy là quý vị có ý kiến gì không? Mình tu để mình tìm cái hạnh phúc, để mình biết cái cách sống hạnh phúc. Guys, ta đã coi thử cái người da trắng, cái pháp người da trắng, bởi vì cái bà Hồng Kông mới chê người da trắng không biết gì hết đó, vì vậy đó. Vì tôi muốn dịch ra để hỏi mấy người Tàu với người Việt Nam có cái trí huệ gì hơn không? Bác nghĩ sao? Thầy, mình theo con hiểu đó là đạo Phật mình nói mình chưa perfect đi, mình finish mấy cái phiền não của mình ở đây, mà mình đang cố gắng để mình làm, tại vì cái cuộc đời này phiền não nó đụng vô mình cho nên nó làm mình khó chịu. Ví dụ như bây giờ người ta cái gì đó người ta chửi mình, mà mình có vấn đề thì bây giờ nếu mình không biết Phật pháp, một là phiền não giận dữ hoặc là đánh người ta giết người ta, nếu mình biết thì nó qua, tức là mình happy ngay cái đời này chứ không phải đợi giảng sanh. Nhưng mà mình làm chưa có hết, mình làm chưa có hoàn toàn gột rửa hết những cái thói quen đó, nhưng mà mình đã hết cái lifespan mình chết rồi, thì muốn lên giảng sanh để học với Đức Phật Di Đà với Quan Thế Âm, khi nào chẳng hạn như thí dụ như giỏi như thầy hoặc là hòa thượng thì tái sanh ra đây, mình không có suffer mấy cái phiền não đó, chứ không phải mình tránh ở đây như ông này ông nói, mình tránh ở đây rồi mình chờ đi giảng sanh kia, cũng giống như mình tiêu cực, mình trốn, không phải như vậy. Chẳng hạn như cái thí nghiệm của con giúp người ta làm free, không có tốn tiền cái gì đó, bỏ ngày làm việc nhưng mà người ta chửi con, thì nếu mà không là con tho vào mặt bà đó rồi. Nhưng mà nhờ con biết Phật pháp và con nói một cái câu trong kinh lên là tự nhiên nó giải một cách rất là nhẹ nhàng, con rất là mừng, là con cảm ơn Đức Phật đã dạy Phật pháp đó. Thành ra mình thấy mình hưởng trong hiện đời này chứ không phải đợi giảng sanh. Mà bác nói gì vậy? Thì ông này ông nói là không, bác nói gì cái bà đó, cái bà khách hàng đó, bác nói gì vậy? Tức là bả mượn con mua một cái máy để in kinh, rồi bả về bả nói máy giả, máy này nọ, rồi bả bảo con đi đổi. Nói sao? Thì con đi đổi xong về bả nói bả hành con đủ thứ hết. Con phải nghỉ làm việc để đi làm free cho bả lần thứ nhì nữa, rồi xong bả bắt con phải vô lấy cái điện chùa thử cái máy cho bả coi. Rồi con mới nói cho cô nói, cô ơi bây giờ này nó quá rồi, cái tiền điện này con sẽ trả cho chùa, không bao nhiêu hết. Nhưng mà cái thái độ như con rất là tức, nhưng mà khi mà con nhớ một câu kinh của Phật tự nhiên nó quá giải, giống như là một tan biến một cách rất là nhanh. Thì con cái câu mà trong kinh Bát Nhã nói sắc tức thì không á, tức là nó giống như là cô đó là không hả? Tức ý con nói là thưa thầy là trong cái kinh Lăng Nghiêm á, kinh Lăng Nghiêm là có cái ông đó ông đứng trên cái hàng rào thì ông thấy nó nở hoa, thì ông mới thấy là cái pháp không nó sanh ra như vậy, nhưng mà nó như thầy nói hồi nãy vô sanh á, cho nên đâu có thật sanh đâu, mà cái bông mà nó cứ sanh tới sanh lui trong cái chân không, nó sanh ra cái dị hữu đó hoài. Cho nên ông đó ông mới sụp xuống, ông lại cái chân không đó mà sanh cái dị hữu cái bông đó. Thì con nghĩ cái thân cô này, cái thân của con cũng giống như cái bông đó thôi, nó cũng trong cái chân không nó sanh ra vì cái duyên gì đó sanh ra, thì tự nhiên con nghĩ tới đó thì nó giải quyết liền tức khắc. Thì con cảm ơn là mình thực hành Phật pháp thì mình hưởng hiện đời này, chứ đâu phải mình trốn đi giảng sanh. Nhưng mà mình làm chưa xong, rồi bây giờ mai mốt mình già mình chết đi, thì lên đến đó mình học giống như Phật Thích Ca dạy, rồi học xong rồi mình thành chứng vô sanh pháp nhẫn, rồi mình trở xuống. Cái vị nghĩ sao? Đồng ý hay là không đồng ý? Sư cô đồng ý thế nhỉ? She agrees with him. Thưa cô đồng ý. Có ai đồng ý khác không? Có ai đồng ý hay không đồng ý không?
It's okay. This is... Ai đồng ý hay không đồng ý? Nói tôi nghe. He gave the answer in Vietnamese, but he didn't quite. I would put it slightly differently, but he hit it right on the nose. And it's not. This is why you Caucasians don't understand Buddhism yet. He says that you got it wrong. Đại khái để thông dịch cho quý vị nghe, là tôi đồng ý với bác là đúng, sư cô đúng, đúng những điều tôi cho phép tôi sửa tí xíu cho nó quý vị nghĩ ra sao? Là ông này ông lầm rồi, bởi vì người da trắng nó có nhiều cái chấp trước mà ta không hiểu được cái Phật pháp, thành ra họ không biết sống. Because you Caucasians have so many attachments, you don't know enough about Buddhism, therefore you do not know how to live. Họ không biết cách sống. Sự thật là vậy. Okay. You do not know how to live, you don't know how to cultivate. Không biết sống mà không biết tu nữa. Okay. You're confused because it's not about rebirth. It's like a goal we set for ourselves. Tại vì họ hiểu lầm rồi, đâu phải mình sống là mình chỉ nhìn cái vãng sanh không đâu. Okay. Mình ngoài cái vãng sanh là một cái mục tiêu mà mình hy vọng mình được. Okay. Đâu có nghĩa là mình bỏ hết tất cả đâu. It doesn't mean that it's a goal, it's a very important goal in our lives. It doesn't mean that we sacrifice everything for that purpose. We're not advocating that. Okay? That's where you're wrong, first of all. Okay? Number two, thành ra ông trật cái đầu tiên hết rồi, mình đâu có nói là mình phải bỏ hết tất cả, hy sinh hết tất cả để mà vãng sanh đâu. Đâu có đâu. Có ai nói như vậy? Có pháp có trình độ nó như vậy? Có ai học như vậy không? Hả? I ask all of you understand about Pureland Buddhism. Does Pureland Buddhism tell you to sacrifice everything so that you obtain rebirth and that's it? No. Right? So it's not about sacrifices. And what he said, second point he made is that it's a work in progress. Meaning that he's working on the things, he's fixing his problems so that, and he realizes full well that he has a lot of problems. In the process going through, in cleaning his problems, fixing his problems, probably take a lot longer in this lifetime. He realizes that. So that's why he's fixing his problems, and at the same time he's investing in rebirth, so that chances are that he will not be done. He will not attain enlightenment before he's done this lifetime. So it's worth investing in some kind of insurance policy for rebirth. That's all it is. Cái thứ nhì là mình biết rằng mục tiêu mình tu là mình sửa cái lỗi của mình thành cái người hoàn thiện hơn, người tốt hơn. You become a better person. Okay? A better father. A better mother. Mình một người cha tốt hơn, người mẹ tốt hơn. Okay. Bằng cách mình sửa những cái lỗi của mình. Khi mình sửa những cái lỗi như vậy thì mình có rất nhiều lỗi. Thành chắc là cuộc đời này mình sửa hết không kịp đâu. Thành mình chỉ mua bảo hiểm thôi. Cái vãng sanh chỉ là một cái bảo hiểm để mình có thể thoát trường hợp mà mình làm không xong. Quý vị ở nhà mua bảo hiểm nhà cửa, xe cộ phải không? I'm sure you have a car insurance, you have your house insurance as well. Ở đây người xứ này ta có bảo hiểm xe cộ nè, bảo hiểm nhà cửa nè. Okay? Thì cái vãng sanh chỉ là một cái bảo hiểm để cho mình, để trường hợp mà mình làm không kịp thôi. So basically the rebirth Dharma is one insurance policy for you. That's what it is. Đồng ý không? Bảo hiểm nhá, mình khổ mình phải mua bảo hiểm, đâu có già sống không có bảo hiểm được. You see, the Buddhist, the Pureland Buddhist,
They have an insurance policy that the Chan practitioner does not have. Cái người tu tịnh độ có cái pháp bảo hiểm, pháp vãng sanh. Có cái người thiền tông không có cái pháp, không có cái bảo hiểm nó được. Ta thua mình. Including the Tibetans, ngay cái người Tây Tạng cũng vậy nữa. Họ toàn là họ tính là đi trở về cái cõi này, chứ còn cái vãng sanh là con chuyện không phải quan trọng nhất của họ. Họ không chịu mua bảo hiểm, họ thua, pháp họ vẫn chưa phải là hay. The Tibetans, they want to position themselves to obtain a good rebirth the next rounds, and they neglecting insurance, buying the insurance for rebirth. They have the rebirth policy, but they do not advocate rebirth as a very important part of the practice. That's why they're inferior. That's why I disapprove of them. Okay? The Hinayana, bên tiểu thừa, không có được cái pháp tịnh độ, không có được cái pháp vãng sanh, thành ra cũng là vẫn thua như thường. The Hinayana does not have rebirth Dharma door, and therefore it's inferior Dharma as well. Okay? Now, the other part that is wrong about your premise is that you use the dirty word. I'm glad you asked. Cái phần thứ ba mà ông sai lầm ở chỗ là ông dùng một cái chữ hơi thô lỗ, hơi tục tiểu. Xin lỗi quý vị. Dirty word có nghĩa là chữ thô lỗ, chữ tôi hỏi như vậy, ông hỏi tôi dùng cái chữ gì, con dùng cái chữ gì vậy? Quý vị biết dùng chữ gì không? Chữ dirty word là chữ gì? Roberta, what's the dirty word she used? I'm not saying any more tonight. It's the patience of non-production of dharmas. Okay? Memorize that. Okay. Có ai biết là ông biết dùng cái chữ gì sai không? Tôi dịch ra cho rồi đó. The dirty word you use is happiness. Hạnh phúc và chữ trật. Questions or comments? Ai không đồng ý không? Con nghĩ cái chú mà nói đó là vì chú cũng nghe theo cái lời của thầy giảng, bởi vì đời mà chú hiểu lầm, bởi vì thầy nói cái người đới nghiệp ở bên đây nó có cái giảng sanh, cái tịnh độ có đới nghiệp giảng sanh. Rồi mấy lần mà đến hỏi và thầy nói bây giờ cái người con hỏi là cái người mà đến nỗi cực ác đi, thầy nói như là cỡ Hitler vậy đó, và cũng nếu nó một cái phước duyên nào đó được có người thiện trí thức mà can thiệp vô thì dẫn đi lên trên đó được. Cho nên chú này chú có thể là chú hiểu lầm cái phần đó. Chú nói cái cuộc đời không tạo ra cho nó có hạnh phúc với nhau, mà như có những người như vậy là nó không có nhân quả, nó không sợ nhân quả gì hết, rồi nó lại trông vào cái đới nghiệp giảng sanh như vậy đó. Cho nên con có thể là con nghĩ là chú hiểu lầm là cái phần đó đó bạch thầy. May I ask the young people? This is young people. This is a generation problem. What's wrong with happiness? Những người trẻ đó, tôi nói vấn đề người trẻ. Cô là già rồi, lớn tuổi rồi, tôi nói chuyện với cô. Tôi nói người trẻ cái thời buổi này. Con già sao không nói được bạch thầy? Thì tại cô cái hạnh phúc đối với cô nó khác. Tôi muốn nói chuyện hạnh phúc của người trẻ. Okay, cô nghe để nghe thì cái hạnh phúc người trẻ ra sao. Okay.
Con già con cũng lát hạnh nữa, phúc rồi vậy chứ. lát nữa tôi nói hạnh phúc ngày già sao? Okay. She objects to it, say, I want to talk about happiness with young people. She says, I want to learn about happiness. I say, yeah, I will teach you about happiness with old people later. Okay. Hạnh phúc người trẻ là sao? I want to ask the people, young people here, what is your ideal happiness? Tôi hỏi cái vị, hỏi cái vị, hạnh phúc là cái gì vậy? The handsome people here. Mấy người đẹp trai bên này, hạnh phúc là cái gì? According to what I learned, I think it's more attachment. That's what makes you happy. So in Buddhism, we tend not try to stay far away from attachment. So what he says, happiness. That's what I think of. It's basically he thinks of attachment that makes things have life happy. Very good. You get that, Damien? Make sure you translate into Chinese for the Chinese people here. It's very important. This is so subtle, and yet, and this is what differentiates Buddhism from the other faiths. We don't talk about happiness. We don't. 法师就说他刚刚讲那个就是讲快乐，就是他用了一个字就是快乐。那法师就问他们说快乐是什么意思？那他的回答就是说，他的了解快乐，现在大家的定义就是说是其實就是有執着，就是執着於一種東西會帶給你快樂。đặc sắc của Phật pháp của mình là khi mình Phật pháp mình không nói chuyện hạnh phúc. 但是佛法是不講執着的。Tại sao vậy? Tại vì cái hạnh phúc thiệt sự ra là cái khổ. We don't talk about happiness because happiness, in fact, is suffering. 不說快樂，不講快樂，是因為其實事實上它是一種苦。Là cái người đang giảng cái pháp khổ, chứ không phải pháp hạnh phúc. The people who teach you about happiness, they actually are teaching you about suffering. Nói在教你， Yes, 跟你 Jimmy. Go ahead. It's okay. 跟你讲快乐的，教你快乐的人，其实是在教你，这个是教一种苦。Yes, Jimmy. I think what we understand happiness is more or less satisfying our desire. What we know now, we don't really know what is happiness. We're happy because we satisfy our urge and that desire for that. I think that's what happiness is for us. Is that what happiness is to you, Jimmy? Satisfy your desires? Yeah. Exactly. That's it? But that is, like I said, that is what we know. I mean, when we talk about happiness, I think that's what at this moment, that's what we think about, is just to satisfy that certain, what we think that is happiness, but I think probably not actual happiness that in Buddha's term is. Why is happiness suffering? Tại sao hạnh phúc là cái khổ? Vicky, why is happiness suffering? Because as people, we relate happiness to things, and other people, and those are attachments. What happens when you don't have it? Then we suffer. You're very unhappy. So it's an attachment, like a young man just said. People are attached to happiness, meaning it's a suffering right there. But they don't even realize it. Nghe cho rõ nghe, cái cậu đẹp trai đó, cậu nói rõ ràng, cậu nói là cái hạnh phúc đó, là cái chấp trước, là cái khổ. Tại sao vậy? Khi mà quý vị hạnh phúc là quý vị chấp vào cái sung sướng của mình. Cái đó là một cái chấp trước, là cái khổ ngay lập tức ngay lúc đó đó. Có nghĩa là nếu như quý vị có được sung sướng thì quý vị thỏa mãn tạm thời.
Khi mình thiếu cái sung sướng đó, thì mình thiếu người yêu của mình đó, thì mình cực kỳ khổ. Thành trong cái sướng mình nó có cái khổ, ngay lập tức mình chấp vào cái người mình thương đó, mình chết ngắt. Give you an example about happiness for a lot of people. For a lot of people, happiness is to be with someone you love. Okay? And in that by itself is an attachment to another person. So if the other person is not around, you're miserable. So your temporary state of happiness is actually the seeds for you to be unhappy when that person is no longer around. Tell me of any person who's going to be around for you forever. Kim? Will he be around for you forever? He's going to go to, have fun for a month or two on his own. That's when you become miserable. Right? So your happiness, if you see yourself as meaning of your life, happiness is actually misery. It's suffering. You're waiting, it's suffering waiting to happen. Quý vị nhớ như vậy. Cái tình thương, cái thương yêu quý vị, thương con cái mình chẳng hạn, thương vợ, thương bồ mình chẳng hạn, thiệt ra là cái khổ. Tại sao như vậy? Tại vì không có ai mà sẽ ở với mình suốt đời hết. Okay? Trước sau mình có chia ly, okay? Chia tay, hoặc là chết trước, hoặc là ly dị, okay? Hoặc là nó bỏ nhà, nó bỏ đi, nó từ cha mẹ nó luôn. Okay? Mình thương con, nó từ mình, nó cũng chịu thôi. Trước cái tình thương cái vị đó là nó đang trồng cái nhân để cái vị khổ trong tương lai. Tại vì sao? Nó đợi, cái khổ nó đợi để nó xảy ra. Trước sau mình sẽ bị chịu khổ. Mình thấy không được. Thành cái hạnh phúc người ta dạy chúng ta đó là thiệt, người ta đang dạy ra cái khổ chứ không phải là cái hạnh phúc. Therefore I point out to you again, the happiness that you worldly people are after actually is suffering. You're fooling yourself. This is why Buddhism is very difficult to explain that to you, because it's like insulting you, but for being stupid. Okay, pursuing happiness, because there's no such a thing called happiness. It's only that thing is actually is called suffering. It's not happiness. You're fooling yourself. Thích Ca Mâu Ni là đem cái sự thật tới cho như là mách cái alarm cho mình biết, báo động cho mình biết là mọi sự đều khổ, không, vô thường, vô ngã. 4 cái đó mà phát ra trong cái Tam Tạng kinh để cho mình biết, để mình học. Như thầy mới nói đó, để khi mà nó xảy ra một cái là mình sẵn sàng, mình chịu cái hạnh phúc nó rời mình. Tại vì nó hỏi con nó có 2 vợ chồng người Mỹ da trắng mà ở trong độc sinh home với nhau, 80 tuổi rồi bả chết, ổng phóng xuống cầu Golden Gate, ổng tự tử. Rồi hỏi con chứ bây giờ cái ông đó đi đâu? Nói ổng có sướng heo á, địa ngục chứ đi đâu? Hoặc là ở với Golden Gate đó chờ bả chứ đi đâu bây giờ? Tại vì ổng cứ ám ảnh cái đó thôi, cho nên ông Shakyamuni mới bring cái 4 cái truth đó tới để cho mình biết, để mà mình mấy ông tăng dạy cho mình, kinh điển dạy cho mình để mình báo động khi mà bà vợ chết thì thôi đừng phóng cầu, biết là mình cũng tới đi thì cái đó là dạy rõ ràng như thầy nói. They basically reiterated what I just said. It's basically, this is one of the first teaching the Buddha said is suffering. It is the essential fact of life. You should not call it happiness. You should call it suffering. Okay? This is part of the thing I asked you to do the garbage dumping. It's a lot of garbage that you picked up. That's wrong. Those are wrong concepts. There's no such a thing called suffering. I mean, happiness. I'm sorry if I'm using the kind of colloquial language, but if you notice in my comment, I define happiness as freedom from suffering. So that I wasn't trying to use the standard notion of happiness, but I mean, I agree with what you're saying, and it's better not to use that concept because of all the baggage it has. Because it raises alarms in the people who listen to it. Because if you're Buddhist, we don't talk about happiness.
Okay, you should be eliminated from your vocabulary because it's for worldly people. They seek happiness because they're confused. Cái người thế gian á, người ta tìm cái hạnh phúc là tại vì người ta không biết hạnh phúc là cái khổ. Ta tưởng là hay, ta mới cứ tìm. Cái người Phật tử ta biết hạnh phúc là không phải là thật. Ta không cần tìm cái hạnh phúc, người ta mới có cái cơ hội hạnh phúc được. This is very important for you to understand. The Buddhists, the worldly people are confused. That's why they're seeking happiness. They want to say, I want a happy family life. Họ nói với nhau, hàng như nói là con muốn gia đình hạnh phúc, êm đềm. Okay? And that's fine. The Buddhists understand that the nature of that, what they call happiness, is actually suffering. Therefore, it's not about they don't seek suffering and they don't seek happiness. Okay. I said something in Vietnamese. I forgot what I said. It was pretty profound, but I forgot what it is already. Okay, never mind. It's not meant for the Caucasian people. They don't understand it anyway. So, okay. So how do you go about How do you go about addressing happiness to the world? Because Buddhism, you cannot say to Buddhism we don't have happiness, therefore we should not talk about happiness. No, we can talk about happiness to the confused people just as well. Okay. Cái người mà ta mê muội mình có quyền nói hạnh phúc với người ta. Còn người biết tu mình không nên nói hạnh phúc với người ta. Okay. So how do you become happy? Làm sao mình hạnh phúc bây giờ? As you said, by not being unhappy, by not having any suffering. If you have the happiness as defined in Buddhism is the absence of suffering. It's not about the presence of pleasure. Very important distinction here. Cái Phật giáo mình nó rõ ràng lắm. Phật giáo mình nói hạnh phúc á, là cái sự vắng mặt của cái khổ, chứ không phải sự có mặt của cái sướng. Ngày mai nghe có rõ không? Mình sướng là tại mình không có khổ, chứ không phải mình sướng là tại mình sung sướng. Phật giáo mình hay vậy đó. Nếu quý vị mà bỏ hết cái khổ rồi thì không còn khổ nữa. Làm sao mà không sướng bây giờ? You see how clever the Buddhists are. If you get rid of all your suffering, what's left? Nothing but pleasure. Đúng không? Nếu mình bỏ hết cái khổ, con sướng, nó còn gì nữa, có gì khác nữa đâu. The world has two things. It's made of two things: suffering and pleasure. To the worldly people. Cái người thế gian pháp ta thấy khổ thấy sướng. Okay? Người Phật tử, người Phật giáo ta khôn lắm, ta nói là khoan nói chuyện sướng đã, mình nói chuyện khổ đi. Mình bỏ hết cái khổ này, còn cái gì? Còn cái sướng thôi. Thành mình cần nói sướng, tự động mình sẽ sướng. You see, we don't need to talk about happiness. You don't need to worry about happiness. That's where your premise is wrong. You get it? We don't talk about happiness because talking about happiness is nonsense. You only talk nonsense to the people who are confused. We don't want to make you any more confused. That's why we don't talk about happiness. It's not because we are afraid of it. No, we're not. We don't want to confuse you. Lý do tại sao chúng ta, người Phật tử, người Phật Bồ Tát, mấy thầy không dạy quý vị về cái hạnh phúc. Okay? Không dạy quý vị về hạnh phúc là tại vì dạy quý vị về hạnh phúc như vậy là chỉ làm quý vị mê muội thêm thôi. Đồng ý không? You get it? Instead, we teach you
to get rid of your suffering. Thay vì dạy quý vị về hạnh phúc á, thì cứ dạy cho quý vị về xả bỏ cái khổ quý vị. Thì trong tâm quý vị vẫn còn cái hạnh phúc ở trong. So what happens, because you're still confused, your mind still has suffering and pleasure. If you get rid of your suffering, what do you have left in your mind? Only pleasures. That's how clever the Buddhist teaching is. And it's only confused teachers who would teach you about happiness. Be careful. Now, cái người mình cái Phật pháp rõ ràng lắm. Cái tâm mình khi mình còn mê muội, mình còn phân biệt sướng với khổ, đúng không? If you still confused, okay, then you still differentiate between suffering and pleasure. Am I correct? Raise your hand. Anyone still differentiate between pleasure and suffering? Giơ tay qua. Come on, Amy, raise your hand. Giơ tay qua. See, I raised my hand too. Because I hate it when my legs hurt. Tôi cũng giơ tay tại chân nó đau, tôi cũng ghét dễ sợ, tôi khó chịu dễ sợ lắm. Okay? Raise your hand. Let me show you. See? Because you still differentiate between suffering and pleasure. Okay? You can't help it. This is our makeup. So in order to cultivate, instead of concentrating on the pleasure, tại vì tâm chúng ta còn phân biệt giữa cái sướng với cái khổ. Nên thay vì mà chú trọng vào cái sướng á, okay, thì mình chú trọng với cái khổ, mình chỉ gạt cái khổ ra thì tự động cái vị chỉ còn sướng thôi. Cái cách tu hành Phật nó hay, nó tuyệt vời vậy đó. This is what's so clever about the Buddhist teaching, the Buddhist cultivation. We focus on eliminating what we don't want. And what's left is what we want. Remember what I said earlier about someone says, I know I don't want this, and I call it wisdom? It's the same thing. Hồi nãy tôi nói có người nói với tôi khen cái người nói là tôi không biết tôi muốn gì, để tôi biết là tôi không muốn những cái đồ này. Cái đó là cái trí huệ đó. Thấy rõ ràng không? Đâu muốn cái khổ đó làm cái gì? Cái không muốn thì là cái muốn. You see? What actually was termed as I don't want is actually I want not to have this. You get it? Thành ra cái khi người ta nói mà tôi không muốn thì ra người ta đang nói tôi muốn không có cái này. Tôi không muốn có cái khổ này. Tôi mới gọi là trí huệ, chứ còn nếu mà muốn thì đâu gọi là trí huệ được. That's why I call it wisdom, because there's no wisdom in wanting something that which is actually suffering. Okay? Yes. I was wondering if you're intentionally ignoring the kind of common distinction, or there's more distinctions. There's usually like pleasure and pain, and then there's suffering and something, happiness, contentment on the other side. But pleasure and pain seem to be, you put pleasure and suffering as the pair. But I mean, like pleasure and pain, like you can have no suffering but still experience pleasure and pain, right? No suffering and still experience pleasure and pain. No pain whatsoever. There are people who don't have pain receptors and they don't experience pain, and they usually have very difficult lives because their bodies fall apart because they're not getting the right. They don't get signals when they start getting hurt. We're talking about normal people. Never mind about the exception. I don't have time for exceptions. I'm worried about you. You guys are so confused enough. I don't need any special cases. Okay, talk about you. Okay, don't talk about someone else. Okay, this is not an academic discussion. We're talking about real. You ask, your basis of your question is about me, about my life. Okay, don't bring in another person. I'm not interested. Okay, your debate skills are kind of weird. Well, I can tie it into my life. Okay, go ahead and tie in my life, your life in my life, but don't waste my time. Yeah.
Ông nêu ra là có người có trường hợp ta đau, ta đau đớn mà ta không có khổ. Tôi nói đừng nói chuyện tầm bậy với tôi. Hỏi tôi về làm sao mà tôi sống cho cuộc đời tôi, xong rồi bị kẹt, xong rồi đem ra người thứ ba đi tập nhân và nói. Tôi nói tôi có phí thì giờ, đừng có phí thì giờ của tôi. Nói chuyện thực tiễn tôi nói, còn nói chuyện tầm phào tôi không nói. Yes, any other questions? So let me explain. I'm running out of time. Hết thì giờ. I mean, you may need to come back tomorrow to get the rest. I know it's so desperate. It doesn't look too bad. Tôi hết thì giờ là tôi chắc là ngày mai quý vị trở lại để mà nghe tiếp. Thầy sợ cái gì bỏ đi. By focusing on suffering, nếu mình chú trọng tới nhìn cái khổ, mình trừ được cái khổ, and you are able to find a way to eliminate suffering, that itself is pleasure. Okay. Nếu quý vị mình tu hành của mình, cách tu hành mình là một cách mình nhìn cái khổ, mình tìm cách mà diệt trừ cái khổ đó. Khi mình diệt trừ cái khổ đó, cái đó là cái sướng của mình. Vì vậy mình không cần nói cái sướng, mình nói cái diệt cái khổ là cái sướng, mình không cần nói nữa. Phật pháp nó thâm sâu không thể tưởng được. You see how deep, how profound Buddhism is. Instead of talking about happiness, it says eliminate suffering. And between parentheses, that is happiness. And we don't talk about it. We're doing it. Mình không nói, mình làm. Mình đang sướng, mới có mình biết. Phật pháp ta mới hay chứ còn đâu có tầm thường như vậy được. Đồng ý không bác? Mình đang làm, mình đang sướng. Người ta chỉ nói thôi. Ta chỉ nói cái hạnh phúc thôi. Mình đang sướng. Đừng nói tầm bậy như vậy. Đừng nói tầm bậy như vậy. Nói như vậy tôi ký đầu. She says, pleasure and suffering are just two extremes. I say, don't talk to me like that because I disagree with you violently. Okay. Tu, okay, let me stress to you. Okay, this is coming from a person who reads too much. Cái người này đọc sách nhiều quá này. Cuối cùng tẩu hoa nhập ma. And she's confused. Okay. If you think like that, you never make it. Quý vị mà suy nghĩ như vậy là không bao giờ giải thoát được hết. Đừng phải đổi cách suy nghĩ đi. Nghe lời thầy đi. Chịu cái khổ đi, sẽ hiểu cái ý tôi nói là cái gì. Chứ đừng có đòi nói là cực đoan hay không cực đoan, cái đó nó không quan trọng. Quý vị muốn tới qua cái đường, qua cái hàng rào đó là phải chịu cái khổ. Thầy thì con cũng chịu cái khổ, cho nên con mới đi vô chùa, tức là con chịu cái khổ, còn gì nữa. Okay, time is up. You have to come back tomorrow. I didn't understand your point exactly. Pain and suffering are both extremes. I'm not sure what that even means. Just the opposites. So those are the opposites of each other. Yes. That's from the books. You read it. I say you can't talk to me like that. It's the vantage point for someone who didn't make it, who's confused, don't know how to get there. You get there by working on the suffering side, not on the pleasure side. Yes. Briefly asked the question I was trying to ask before is, we're trying to eliminate
Or is that not accurate? It's not either or. So again, it's hard to explain to you intellectually. It's from doing. It's not about talking. You're trying to understand from a definition perspective, from a clarity perspective. What I'm trying to help you understand is from a doing perspective, from execution perspective. And that's a good question. Câu hỏi rất là hay. Là hỏi là cái sự khổ với sướng với sự đau đớn nó khác nhau chỗ nào, có sự phân biệt không? Tôi nói là tôi không muốn nói chuyện với ông về cái phương diện mà bàn luận. Okay? Tại nếu bàn luận không đủ thì giờ nữa bàn luận, nói không hết được, nói không kịp. The reason I don't want to engage in some kind of discussion and in describing what it is to you, không muốn diễn tả cho quý vị nghe là tại vì không đủ thì giờ, because there isn't enough time to do that. Okay, the best way to understand it is by doing. Cách mà hiểu mà rõ ràng nhất, mà dễ nhất là quý vị làm sẽ hiểu. Khi quý vị làm được rồi, người ta hỏi những cái câu như vậy thì cứ thấy người ta hỏi vu vơ, mình cần trả lời. If you manage to accomplish it, execute it, and understand it through execution, then the people who ask you those types of questions, those intellectual questions, you can see it's nonsense. You don't need to answer them. Okay? Sao? Thì con thấy bây giờ sướng, cái khổ là nó nằm ở trong hai cái đầu cực đoan. Mình phải vượt lên hai cái đầu cực đoan đó chứ. Sao? Làm sao vượt bây giờ? Ví dụ bây giờ mình lại chấp một cái cho khổ. Đừng thí dụ. Hỏi chỉ tôi nghe bây giờ cô nói là cái sướng cái khổ là cực đoan hết, thì bây giờ muốn thoát cái sự thoát cái đó cô làm gì bây giờ nói tôi nghe. Sách vở nói hay sao? Không có phải sách vở đâu, con phải thực nghiệm ở trên cái bản thân của con. Vậy thôi không cần nói nữa. Okay. Bây giờ con mà chấp vào con phải có khổ, phải tìm tất cả cái gì cũng khổ hết, con chấp vào cái đó thì con cũng rớt vào một cực đoan. Con ví dụ như bây giờ làm việc ở trong cái chùa này chẳng hạn đi, mà con thấy cái sự làm việc đó là một cái trò chơi, cái thú vị của con, thì bây giờ nắng nôi gì con cũng đi làm hết. Chứ mà bây giờ con nói cái đó là phải là cái cực khổ, con phải tìm cái cực khổ để mà con được một cái sướng, thì con cũng rớt vào ở trong cái cực đó. Đúng. Dành với nhau mà để mà đi tìm cái cực. Đúng. Chứ con thấy Phật tử. Đúng, cái đó đúng. Bên đây thì chưa có được đến điểm độ đó. Cái đúng. Đi vào chùa thì cụ nghe nói là chân qua nó rửa được cái mặt cho đẹp, cái rồi xúc nhau dành để mà cúng qua, rồi là phiền não nhau. Ok. Đúng. Có đúng. Đúng. Ok. Mai mình nói chuyện tiếp. Ok. Đúng, cái nó có nói đúng, rất đúng. She made a good point. But basically, let me summarize for you. She says that never mind about the extremes. So she feels the suffering and pain, suffering, pleasure extremes, and she wants to avoid them because Buddhism is about the middle way. You should stay away from extremes. And so he said, for example, for my personally, I go to the temple, I work, I go and sweep the yard. Okay, I don't look at it as suffering. My purpose is not, to do that is not to seek suffering. So because because that's too extreme to me. I just want to actually have some pleasure in my act of sweeping the yard. Okay,
And that's what makes that's what works for me. I said, fine, I agree with you. Okay. We have to continue this another day. Mình tiếp tục ngày mai đi. Because it's 11 minutes over already. Hơn 11 phút rồi. Okay? Can we do that? Okay. We stop here. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pureland, repaying the 4 kinds of kindness above, aiding a threefold path below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born in a land of utmost bliss. All right, let's wrap it up, and we do the